Xin mời người thưởng thức thật nhiều, thưa công chúa. Ta đã nói với cô Rose rồi, hãy nói chuyện với ta bình thường. Nhưng cô Blue là công chúa mà. Nếu nói chuyện bình thường thì có phải không hợp lễ nghi không ạ? Ta cho phép. Ở đây, ta coi cô Rose là bạn đồng hành. Catherine nói với Rose một cách thân thiện, không hề đặt nặng vấn đề về thân phận cao quý của mình. Dù thực tế cô là công chúa, nhưng gia đình của Wayo đã đối xử với cô không khác gì một người bạn, và cô cũng không muốn lạm dụng quyền thế hay khiến họ khó xử vì sự hiện diện của mình. Rose không phải đang mơ chứ, anh Jin? Rose được làm bạn với công chúa thật sao? Đúng vậy, em Rose không mơ đâu. Cô Blue, hãy ăn thật nhiều vào nhé. Ta đang dùng bữa đây. Mặc dù món ăn ở đây giản dị, không sang trọng như trong cung điện hay khách sạn 5 sao, nhưng bữa ăn này là để chào đón cô Blue. Wayo nói với công chúa cao quý, người lần đầu tiên có cơ hội cùng dùng bữa với chị gái lớn và chị dâu tại nông trại này. Thường ngày ở căn nhà an toàn, cô Blue đều phải ăn một mình, và khi được hỏi, cô chỉ đáp rằng đã quen với việc dùng bữa một mình. Trong hoàng cung của Madeline, nếu không dùng bữa cùng vua cha, cô thường chỉ ăn một mình. Vì vậy, bữa ăn này không chỉ sôi động mà còn là một trải nghiệm mới mẻ đối với công chúa từ phương xa. Sự sôi động ấy thể hiện qua việc Rose không ngừng trò chuyện với công chúa, trong khi Catherine thì chỉ ăn từng miếng nhỏ, từ tốn trả lời các câu hỏi với sự điềm đạm. Sau khi dùng bữa xong, cô còn nhẹ nhàng lau miệng bằng khăn ăn. Cô Lom, Rose đã chuẩn bị phòng ngủ cạnh phòng lớn của cô Blue rồi nhé. Cảm ơn cô Rose đã lo liệu. Lom và cô Blue có lẽ chỉ ở Chiang Rai vài ngày thôi. Cô Lom đã nghĩ hay lên kế hoạch đi đâu tiếp theo chưa? Chưa, chị Jin ạ, có lẽ chúng tôi sẽ lên kế hoạch trong thời gian ở đây. Vậy cô Blue cứ ở đây lâu thêm cũng được mà. Ở đây không khí trong lành, nhiều nơi đẹp để tham quan, chắc chắn cô Blue sẽ yêu thích Chiang Rai. Chúng tôi không muốn làm phiền cô Rose và chị Jin lâu đâu. Chúng tôi cần phải đi. Catherine trả lời với giọng đầy lo lắng. Dù không thể phủ nhận vẻ đẹp và sự hấp dẫn của Chiang Rai, nhưng tình hình hiện tại và những vấn đề cô đang phải đối mặt khiến cô không thể ở lâu hay dừng chân cố định ở bất kỳ nơi nào. Cô hiểu rõ tình hình mà không cần Wayo phải giải thích thêm. Không làm phiền đâu. Cô Blue đã nói rằng chúng ta là bạn bè thì phải chăm sóc lẫn nhau chứ. Chúng tôi không muốn cô Rose và chị Jin gặp rắc rối vì vấn đề của chúng tôi. Nhìn bề ngoài có vẻ yếu đuối, nhưng tôi cũng không ngại đối mặt đâu. Ngày trước, tôi và anh Jin từng trải qua những thời khắc sinh tử. Nếu có thể giúp cô Blue và cô Lom, tôi sẵn sàng. Rose à, nhưng tình hình của chúng tôi bây giờ so với những gì cô và chị Jin từng trải qua thì mức độ nguy hiểm không thể so sánh được đâu. Gặp ta? Có chuyện gì gấp sao? Hay cần rời khỏi đây ngay bây giờ? Tôi muốn bàn về kế hoạch và quyết định bước tiếp theo. Cô Blue đã nghĩ ra kế hoạch gì chưa? Nếu có, chúng ta có thể thảo luận ngay. Được, ta sẽ thảo luận cùng cô. Vậy bàn ở đâu đây? Trong phòng tôi hay phòng cô Blue? Tại đây cũng được. Ta nghĩ sẽ không bàn lâu. Nữ sĩ quan khéo léo nhường lối để Catherine bước vào phòng mình trước khi đóng cửa lại và đi theo, bởi cô muốn cuộc trò chuyện này thật riêng tư. Những gì được thảo luận và quyết định sẽ là bí mật, ngay cả Jin hay Rose cũng chưa thể biết. Hiện tại cô Wayo có kế hoạch gì chưa? Chưa hẳn là kế hoạch. Nhưng tôi muốn biết ở Madeline có đại sứ quán Thái Lan không? Không có. Ở Thái Lan cũng không có đại sứ quán của Madeline. Thật ra, ta đến Thái Lan cũng vì lý do này. Chúng tôi muốn hai quốc gia xây dựng quan hệ hữu nghị. Thật tiếc. Tôi nghĩ nếu có đại sứ quán Thái Lan ở Madeline, việc gửi tin cho đức vua cha của cô sẽ dễ dàng hơn, để ngài biết chuyện đã xảy ra với cô Blue. Thật ra, ta có cách liên lạc trực tiếp với đức vua cha mà không để Grace hay ai khác biết. Vậy hãy dùng cách đó đi. Đức vua cha của cô chắc chắn sẽ hỗ trợ, và nếu ngài biết, ngài sẽ xử lý đám phản loạn dám mưu hại công chúa. Catherine lắc đầu với vẻ tiếc nuối. Cô đã cân nhắc kỹ lưỡng rủi ro của quyết định này. Nếu kế hoạch thất bại, an toàn của đức vua cha cũng sẽ bị đe dọa. Ta không biết liệu ngài Antoine có đồng lõa với vụ việc này hay không. Mặc dù Grace và Henry không biết chúng tôi liên lạc trở lại,
nhưng không thể qua mặt ngài Antoine. Nếu ông ấy thuộc phe phản loạn và biết chúng tôi vẫn còn sống, thì cả đức vua cha và em trai chúng tôi đều gặp nguy hiểm. Mọi chuyện phức tạp hơn tôi nghĩ. Nhưng đừng lo, cô Blue. Mọi vấn đề đều có cách giải quyết. Có thể bây giờ chưa tìm ra, nhưng chắc chắn không phải là không có. Ta cũng hy vọng vậy. Ta muốn nhanh chóng kết thúc chuyện này để đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người. Nhưng bây giờ cô Blue nên đi nghỉ trước. Cô đã gần như không ngủ cả ngày rồi. Ta biết rồi. Ngủ thật ngon nhé. Tôi ở đây, đảm bảo cô Blue sẽ an toàn. Cô Wayo cũng đừng quên bôi thuốc. Vậy bôi luôn bây giờ đi, không lại buồn ngủ mà quên mất. Wayo mở nắp ống thuốc ra, nhưng gặp khó khăn khi không nhìn thấy rõ vết bầm ở cổ trong căn phòng nhỏ không có gương. Cô định bóp kem ra và bôi đại khái thì Catherine đã bước tới, lấy lại ống thuốc và tỏ ra không hài lòng. Xin đừng để bản thân bị thương vì ta nữa. Chuyện này tôi không thể hứa. Cô Wayo, làm ơn hãy nghe lời ta. Nghe tôi nói hết đã, cô Blue. Tôi không hứa vì đây là những tình huống bất ngờ. Dù cẩn thận đến đâu, nếu xảy ra xung đột, không thể tránh khỏi việc bị thương. Nữ cảnh sát giải thích với giọng điệu nghiêm túc, lập luận của cô có trọng lượng hơn. Dù biết ơn vì một người cao quý như Catherine quan tâm và lo lắng, Wayo vẫn không muốn mất cơ hội bảo vệ người quan trọng của Madeleine. Nhưng có một điều tôi có thể hứa. Điều gì vậy? Nếu tôi còn ở đây, tôi sẽ không để cô Blue bị thương. Từ đầu tới chân, tôi sẽ bảo vệ công chúa bằng cả mạng sống. Bên ngoài, Grace cùng Henry đang bàn bạc. Henry, đến giờ này mà vẫn chưa có tin gì về cô Blue sao? Vẫn chưa, Grace. Tôi cũng không hiểu mấy tên đó làm ăn kiểu gì nữa. Phải làm sao đây? Nếu bọn sát thủ thất bại, để cô Blue thật thoát được và còn sống đến giờ, chẳng phải chúng ta sẽ mất hết tất cả sao? Không dễ đâu, Helena. Nếu cô Blue có thoát được, sớm muộn gì cô ta cũng phải chết thôi. Grace nở một nụ cười lạnh lùng. Kế hoạch đoạt ngai vàng Madeleine đã được chuẩn bị từ lâu. Dù chỉ là kẻ hầu không mang dòng máu hoàng gia hay có đủ lực lượng quân đội, sự tin tưởng và vị trí thân cận chính là thứ vũ khí nguy hiểm nhất để phá hủy mọi thứ mà không ai lường trước. Vua Arthur không đời nào phát hiện ra cô là Blue giả, Helena. Dù sao thì cô cũng chỉ là một tử tù, có lẽ đã chết từ nhiều năm trước rồi. Nếu tôi không tìm cách cứu mạng cô, giờ này cô đã bị xóa khỏi hồ sơ công dân của Madeleine. Vì cô không có danh tính, việc mạo danh trở nên quá dễ dàng. Dù có giỏi đến đâu, cũng không ai có thể lần ra dấu vết của người mà họ nghĩ rằng đã chết. Nhưng tôi không giống Helena, Grace. Cô biết rõ cha tôi là người mà vua Arthur tin tưởng, là một thư ký hoàng gia trung thành và tận tụy. Nếu ông ấy biết tôi đang âm mưu phản bội và hợp tác với cô, tôi không đời nào sống sót với tư cách một kẻ phản loạn. Henry, Antoine không thể biết chuyện gì đang xảy ra đâu. Đừng lo lắng quá, tình yêu của tôi. Sớm thôi, khi Helena lên ngôi thay vua Arthur, anh sẽ trở thành thư ký hoàng gia mới, nắm giữ mọi quyền lực thay cha mình, người đã áp bức anh bấy lâu nay. Anh sẽ có được tự do mà anh khao khát, và mọi thứ ở Madeleine sẽ thuộc về chúng ta. Grace, người giỏi thuyết phục và lên kế hoạch suốt hàng chục năm để trả thù, chỉ cần dựa vào ân nghĩa với Helena, một quân cờ quan trọng trong kế hoạch của cô, cùng với tình yêu khiến Henry nguyện dâng hiến tất cả cho cô, kể cả phản bội người thừa kế ngai vàng, công chúa Blue. Nhiệm vụ của anh bây giờ là xử lý những kẻ gây rắc rối cho chúng ta. Đừng lo, Grace. Tôi sẽ lo liệu mọi chuyện ổn thỏa. Henry, những kẻ vô dụng thì cứ loại bỏ chúng đi. Bọn mày nghĩ có thể trốn thoát mãi được sao? Ngài Henry. Tên cầm đầu gần như quỳ gối cầu xin khi thấy Henry, đội trưởng đội cận vệ hoàng gia, xuất hiện tại nơi ẩn náu bí mật của chúng vào giữa đêm. Nhưng điều đó không thể cứu hắn khỏi đội cận vệ tài ba nhất của Madeleine, người dám đơn thân độc mã đột kích vào hang ổ của bọn côn đồ. Nhận tiền công rồi, nhưng nếu làm hỏng việc, tao đã nói trước rằng bọn mày sẽ phải nhận hậu quả gì, đúng không? Tất cả là lỗi của thằng Kem, thưa ngài. Chính nó đã làm hỏng chuyện. Tôi đã bảo nó canh chừng công chúa, nhưng nó lại để công chúa trốn thoát. Ai là Kem? Là tôi. Đoàn.
Một phát súng chính xác giữa trán khiến hắn gục ngã ngay tại chỗ, không có cơ hội thanh minh. Henry lạnh lùng quay nòng súng về phía tên cầm đầu, sẵn sàng bóp cò nếu hắn không cầu xin trong tuyệt vọng. Ngài Henry, làm ơn tha mạng cho tôi. Tôi xin cơ hội sửa sai, chỉ một lần cuối thôi. Tôi hứa sẽ không làm hỏng việc nữa và sẽ không đòi thêm một xu nào. Chúng mày đã có quá nhiều cơ hội rồi. Nếu không có thằng cảnh sát đó can thiệp cứu công chúa, mọi chuyện đã xong từ lâu rồi. Vì công chúa có người giúp đỡ, tôi mới không thể xử lý theo lệnh được. Cảnh sát mà mày nói là ai? Thiếu úy Lom. Thiếu úy Lom. Đại úy Wayo Watiwan. Ta đoán đúng rồi, chính là hắn. Henry, người luôn cảm thấy nghi ngờ những điều bất thường liên quan đến đội trưởng an ninh Wayo, viên cảnh sát được phía Thái Lan cử đến bảo vệ công chúa Catherine, giờ đã sâu chuỗi được tất cả. Anh không còn bất ngờ khi biết rằng vào đêm xảy ra sự việc, vị cảnh sát này đã biến mất, và đến giờ vẫn chưa trở lại nhiệm vụ tại khách sạn. Ngài Henry, xin hãy ra lệnh, tôi sẽ lo liệu tất cả. Xử lý cả hai bọn chúng. Vâng, thưa ngài. Lần này tôi thề sẽ không thất bại. Hãy mang xác của công chúa và tên cảnh sát đó về đây ngay lập tức để kết thúc mọi chuyện. Nếu không, tất cả bọn mày ở đây sẽ trở thành xác chết thay thế. Chị Jin, có chuyện gì gấp vậy? Wayo hỏi người anh trai khi được anh gọi đến văn phòng gặp vào sáng hôm nay. Sau bữa sáng, Rose đã rủ công chúa Blue ra khu vườn hoa cùng Mokdeen, còn Wayo nhận ra rằng sáng nay chị Jin có vẻ căng thẳng hơn bình thường. Sáng nay bố gọi cho chị về chuyện của em. Bố nghi ngờ em đang ở Chiang Rai đúng không? Không, chị nghĩ bố biết ngay từ đầu rồi, nhưng chị vẫn từ chối. Chị nghĩ bố đã biết. Vậy bố muốn chị gọi em về à? Không, bố bảo rằng em bị đình chỉ công tác vì cố tình chống lệnh cấp trên và thiếu trách nhiệm trong công việc. Nếu em không sớm trở về để giải trình hoặc tham gia điều tra, có lẽ sẽ bị buộc thôi việc. Dù biết trước khả năng này, Wayo không bất ngờ. Cô nhận thức rõ rằng cả người chỉ huy của mình cũng có thể đã bị phía Madeline mua chuộc hoặc đe dọa. Chị Jin biết đấy, giờ em không thể quay lại được. Ý em là em sẵn sàng từ bỏ sự nghiệp cảnh sát để bảo vệ công chúa Blue. Nếu cần thiết, em phải làm vậy. Nhờ ba giúp đỡ đi. Chị sẽ nói giúp em, sẽ làm nhân chứng về chuyện của công chúa Bule. Chuyện này em không thể tự mình giải quyết được đâu, và chị cũng sẽ không để em đem tính mạng mình ra mạo hiểm nữa. Làm ơn cho em thử tự mình cố gắng làm mọi thứ trước được không? Em không muốn hủy hoại tương lai mà ba đã gầy dựng cả đời. Em không muốn quyết định của em làm ba hay các anh chị em phải phiền lòng. Dù trong mắt ba, cô là một đứa con cứng đầu và hay chống đối, nhưng tận sâu trong lòng, Wayo vẫn yêu thương và kính trọng ba mẹ. Giống như tình yêu cô dành cho các anh chị em trong gia đình. Cô yêu gia đình Watiwan của mình đến mức không muốn ai phải dính dáng hay chịu nguy hiểm vì quyết định của mình. Cũng như cô muốn bảo vệ công chúa, cô cũng muốn giữ gia đình an toàn khỏi các thế lực nổi loạn của Madeline. Wayo, đừng nghĩ rằng chị đang nghiêm khắc với em. Em biết chị Jin định nói gì. Chuyện này không thể nào trở thành hiện thực đâu. Về mặt cảm xúc, chị chưa bao giờ ngăn cản em, giống như nước chưa từng ngăn cản việc để ý đến cô Lada. Chị muốn em tìm được một tình yêu đích thực, muốn em gặp một người thật tốt. Nhưng lần này chị phải cảnh tỉnh em rằng, hãy đối diện với thực tế, và đừng lỡ cảm mến người mà chúng ta không thể với tới. Dù chị Jin không nói, em cũng biết rõ vị trí của mình. Nếu chị gái đã nói thẳng ra như vậy, thì cô cũng sẽ không quanh co. Cô giải thích lý do từ góc nhìn của mình để chị Jin yên tâm. Những lời khuyên và nhắc nhở ấy, cô đã tự nhắc nhở mình từ ngày đầu tiên gặp công chúa cao quý ấy. Cô nói với bản thân ngay từ khoảnh khắc đầu tiên chạm mặt, và nhắc đi nhắc lại mỗi ngày. Chị cũng biết là em không thích thất vọng, và hiện giờ em rất nghiêm túc với tình yêu đích thực. Em muốn tìm được một tình yêu đẹp giống như chị Jin tìm được cô Rose, giống như chị tìm được cô Lada. Chị hiểu, và chị cũng mong em sẽ tìm được tình yêu như mong đợi. Em sẽ không để bản thân lỡ thích cô Bule đâu. Em sẽ không yêu cô ấy để trái tim phải đau khổ, sẽ không mơ cao vào những điều không thể. Em sẽ luôn nhắc nhở rằng mọi thứ hiện giờ chỉ là trách nhiệm. Cô sẽ không quên rằng mình chỉ là một người dân bình thường. Người bình thường thì chỉ có quyền ở bên người bình thường mà thôi.
Có lẽ sau khi mọi chuyện kết thúc tốt đẹp, nếu cô giúp công chúa Catherine giành lại ngai vàng Madeleine, cô sẽ có thời gian tìm kiếm tình yêu đích thực của mình với một ai đó xứng đôi. Bởi chỉ trong những câu chuyện cổ tích mới có người cận vệ được yêu và ở bên công chúa cao quý. Bó hoa đẹp lắm, cô Boule. Chúng tôi thấy bó hoa của cô Rose cũng đẹp mà. Nhưng so với tay nghề khéo léo của cô Boule trong hoàng gia thì của tôi vẫn còn thua xa. Đừng nghĩ như vậy, cô Rose. Hoa khác nhau thì có nét đẹp riêng.